Cuộc đời như là một giấc mộng, người đến người đi chút duyên nồng. Trong gió ta nghe tiếng thở dài, chuyện đời thật lắm nỗi bi ai. Hai chữ tình đời sao lặng lẽ, mãi ràng buộc nhau nơi kiếp người. Cuộc đời của ta như giấc mộng, người đến người đi chút duyên nồng. Đêm đông lạnh giá ngồi ngẫm nghĩ, nhớ về cố hương mà bâng khuâng. Cành cây xơ xác ánh chiều tà, ru buồn ta lặng lẽ ngắm hoa. Nay nở mai tàn trong một thoáng, chớp mắt trăm năm tuổi đã già. Ngày một trôi qua lại đến ngày, kiếp người quanh quẩn vui buồn say. Trăm năm mắt khép người tạ thế, chỉ còn thì thào với cỏ cây. Vẫn biết rằng đời này là cõi tạm, sao bao dung chẳng nổi bản thân mình. Ôm oán hận cho tâm này chật chội, chuyện cũ rồi buông bỏ nhẹ bàn chân. Thương kiếp người sao trật trầy gian khổ, lo miếng cơm manh áo kiếm nụ cười. Tranh với đấu cứ xoay vòng ngày tháng, khiến cuộc đời tìm chẳng nổi ngày vui. Nơi quán trọ này vài hôm rồi tạm biệt, sao đam mê say đắm chẳng thể rời. Rồi cứ thế vòng luân hồi xoay chuyển, mãi ngập chìm trong bùn đất mà thôi.